Tiếp tục liên quan đến xung đột ở Đông Âu, Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy Nga sẽ mở mặt trận mới từ Belarus để chia lửa với chiến trường Soledar và Bakhmut. Tại Mỹ, Tổng thống Joe Biden chính thức bị Bộ Tư pháp điều tra vì để rò rỉ tài liệu mật. Những thông tin nổi cộm khác trên toàn cầu, Trung Quốc muốn Anh ngừng báo cáo về Hồng Kông. Venezuela nói kinh tế tăng trưởng 15% vào năm 2022. IMF nói tăng lãi suất làm xấu thêm tình trạng thất nghiệp toàn cầu. Giám đốc IMF sắp đến Zambia để thảo luận về vấn đề nợ. Chính phủ Nhật Bản ước tính thời điểm xả nước từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Mỹ Pat Ryder ngày 12 tháng 1 cho biết họ không nhận thấy có tín hiệu nào thể hiện Nga sẽ tấn công Ukraine từ Belarus để chia lửa với mặt trận Soledar và Bakhmut. Những ngày qua, tình hình chiến sự tại Soledar và Bakhmut được cho là vô cùng gay gắt. Tập đoàn lính đánh thuê Wagner của Nga tuyên bố đã kiểm soát được Soledar. Tuy nhiên, phía Ukraine bác bỏ và khẳng định các cuộc tranh giành từng căn nhà, từng khu phố, từng khu vực nhỏ vẫn diễn ra vô cùng căng thẳng. Một số ý kiến nhận định nếu kiểm soát được Soledar, Nga sẽ có chiến thắng đầu tiên sau khi liên tiếp gặp bất lợi. Bên cạnh đó, cũng sẽ tạo được áp lực rất lớn lên thành phố Bakhmut kế bên, như cắt đứt các tuyến đường thông tin liên lạc. Thời gian qua, Nga liên tục tập trận ở Belarus, khu vực giáp với biên giới với Ukraine, làm dấy lên nhiều tin đồn rằng họ có thể mở lại mặt trận phía Bắc này để chia lửa với Soledar và Bakhmut. Tổng trưởng lý Hoa Kỳ đã chỉ định một công tố viên độc lập vào hôm thứ Năm ngày 12 tháng 1 để điều tra việc Tổng thống Joe Biden xử lý các tài liệu mật sau khi làn sóng phẫn nộ về các tài liệu bí mật được tìm thấy tại văn phòng cũ của ông bùng nổ với việc phát hiện ra đợt thứ hai. Nhà Trắng cho biết phát hiện mới giống như bản gốc từ thời ông Biden làm phó tổng thống được tìm thấy trong gara của nhà ông ở Wilmington, bang Delaware, nơi ông thường nghỉ vào cuối tuần. Tổng trưởng lý Merrick Garland thông báo rằng ông Robert Hur, người được bổ nhiệm bởi người tiền nhiệm ông Biden là cựu Tổng thống Donald Trump, sẽ được trao quyền để kiểm tra xem ông Biden có vi phạm bất kỳ điều luật nào hay không. Ông Garland, người đang điều hành Bộ Tư pháp cho biết, theo quy định, những trường hợp đặc biệt ở đây yêu cầu phải bổ nhiệm một công tố viên đặc biệt. Việc bổ nhiệm diễn ra vài giờ sau khi Nhà Trắng thừa nhận lô giấy tờ thứ hai, nhưng không đề cập đến nội dung của chúng, làm tăng thêm vụ bê bối đầu tiên về giấy tờ được tìm thấy tại một viện nghiên cứu ở Washington, nơi ông Biden đặt văn phòng. Các đảng viên Cộng hòa trong Quốc hội, những người cáo buộc Nhà Trắng che đậy vụ việc, đã nhanh chóng tuyên bố cuộc điều tra của riêng họ sẽ tiến hành độc lập với cuộc điều tra của Bộ Tư pháp. Một số đã so sánh với cuộc điều tra của các công tố viên đặc biệt về việc ông Trump tích trữ hàng trăm tài liệu bí mật tại ngôi nhà bên bờ biển Florida và cáo buộc ông cản trở các nỗ lực của chính phủ để lấy lại chúng. Ông Biden nói với các phóng viên, "Tôi coi trọng các tài liệu mật, chúng tôi đang hợp tác đầy đủ và hoàn toàn với Bộ Tư pháp. Là một phần của quá trình đó, các luật sư của tôi đã xem xét những nơi khác mà các tài liệu từ thời tôi còn là phó tổng thống được lưu trữ, và họ đã hoàn thành việc xem xét vào đêm qua." Tổng thống cho biết một số lượng nhỏ tài liệu được đánh dấu mật đã được tìm thấy trong khu vực lưu trữ và thư viện của ông, và Bộ Tư pháp đã được thông báo ngay lập tức. Ông Biden từ chối trả lời các câu hỏi từ báo chí, nhưng một luật sư của Nhà Trắng sau đó cho biết các tài liệu chỉ là vô tình bị thất lạc. Ông Ho là cựu trợ lý Bộ Tư pháp Hoa Kỳ, người đã làm việc trong Bộ Tư pháp từ năm 2007 đến năm 2014 và trở lại hoạt động dưới thời ông Trump với tư cách là phó tổng trưởng lý, tương đương Thứ trưởng Bộ Tư pháp. Ông hứa sẽ tiến hành một cuộc điều tra nhanh chóng và cam kết sẽ công bằng, vô tư và không thiên vị. Lần đầu tiên các tài liệu của ông Biden được phát hiện một tuần trước cuộc bầu cử giữa kỳ năm ngoái, nhưng chỉ được Nhà Trắng thừa nhận vào thứ Hai ngày 9 tháng 1, khiến các đảng viên Cộng hòa cáo buộc rằng nó được giữ bí mật vì lý do chính trị. Ông James Comer, người đứng đầu Ủy ban giám sát đầy quyền lực của Hạ viện cho biết ông sẽ dẫn đầu một cuộc điều tra về việc xử lý các tài liệu mật và nỗ lực che giấu thông tin này. Ông nói, có nhiều câu hỏi về việc tại sao chính quyền Biden lại giữ bí mật vấn đề này với công chúng, những người có quyền tiếp cận văn phòng và nơi ở, cũng như thông tin nào chứa trong các tài liệu mật này. Ông Trump, người đang phải đối mặt với nhiều cuộc điều tra hình sự và dân sự, đã nói trên nền tảng Truth Social của mình để kêu gọi chấm dứt ngay cuộc điều tra với ông vì ông đã làm mọi thứ đúng đắn. Các nhà phân tích pháp lý đã chỉ ra những điểm khác biệt lớn giữa các vụ án, đặc biệt là vì quy mô của kho tài liệu khổng lồ mà ông Trump đã cất giữ tại nơi ở của mình sau khi rời Nhà Trắng vào năm 2021. FBI đã chuyển đi khoảng 11.000 tài liệu sau khi thực hiện lệnh khám xét vào tháng 8, và ông Trump có thể phải đối mặt với cáo buộc cản trở công lý,
sau khi dành nhiều tháng chống lại nỗ lực thu hồi kho tài liệu của mình. Ngược lại, Nhà Trắng cho biết họ đã hợp tác với Cơ quan Lưu trữ Quốc gia và Bộ Tư pháp. Văn phòng Cố vấn Nhà Trắng cho biết, sau khi lô tài liệu đầu tiên của ông Biden được phát hiện tại văn phòng cũ của ông vào tháng 11 năm ngoái, các luật sư đã chuyển chúng cho Cục Lưu trữ Quốc gia, nơi xử lý tất cả các tài liệu đó. Các luật sư của ông Biden sau đó đã lùng sục các địa điểm có thể để tìm kiếm bất kỳ tài liệu thất lạc nào khác. Bộ Ngoại giao Trung Quốc văn phòng tại Hồng Kông mới đây đã kêu gọi chính phủ Anh ngừng báo cáo nửa năm về Hồng Kông một lần. Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin vào hôm thứ Sáu ngày 13 tháng 1. Người phát ngôn của Bộ cho biết, báo cáo của Anh can thiệp thô bạo vào các vấn đề của Hồng Kông và công việc nội bộ của Trung Quốc, đồng thời chà đạp nghiêm trọng luật pháp quốc tế. Trong khi đó, phía Anh chỉ trích những gì họ nói là sự xói mòn có hệ thống, các quyền tự do ở Hồng Kông bởi chính phủ Trung Quốc và đàn áp tự do ngôn luận của chính quyền. Các báo cáo được Bộ Ngoại giao Anh phát hành 6 tháng một lần. Trong một tuyên bố riêng, chính phủ Hồng Kông cho biết vào cuối ngày thứ Năm 12 tháng 1 rằng họ bác bỏ những nhận xét sai sự thật và các cuộc tấn công chính trị có chủ đích trong báo cáo của Anh. Trong tuyên bố có đoạn, đặc khu hành chính Hồng Kông là một phần không thể tách rời của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Chúng tôi kêu gọi chính phủ Anh tôn trọng các quy tắc cơ bản trong quan hệ quốc tế và ngừng can thiệp vào các vấn đề của thành phố. Nền kinh tế của Venezuela đã tăng thêm 15% vào năm ngoái. Tổng thống Nicolas Maduro cho biết vào hôm thứ Năm ngày 12 tháng 1 trong bài phát biểu về tình trạng quốc gia thường niên của mình, ghi nhận việc tăng trưởng để đa dạng hóa nền kinh tế, vốn chủ yếu tập trung vào dầu mỏ. Nền kinh tế của quốc gia Nam Mỹ này đã tăng trưởng 17,73% so với cùng kỳ năm ngoái trong 3 quý đầu năm 2022. Ngân hàng Trung ương của nước này cho biết vào tháng 12, sau 8 năm suy thoái, Venezuela đã chứng kiến khó khăn kinh tế kéo dài dưới mô hình tập trung do nhà nước kiểm soát, khiến hơn 7 triệu người phải di cư ra nước ngoài. Venezuela đã có mức tăng trưởng vào năm 2022 trên 15% tổng sản phẩm quốc nội, mức tăng trưởng tốt nhất ở Mỹ Latin và Caribe. Ông Maduro nói với các nhà lập pháp rằng Bộ trưởng và các khách mời khác trong bài phát biểu kéo dài hàng giờ đồng hồ, đồng thời cảm ơn các doanh nhân vì những nỗ lực tạo công ăn việc làm của họ. Chính phủ của ông Maduro đối mặt với các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ đã nới lỏng các quy định của khu vực tư nhân vào năm 2019 để cho phép nhiều dòng ngoại tệ hơn đổ về. Trong khi động thái này giúp ích cho một số ngành công nghiệp, lạm phát hàng năm vẫn ở mức cao, đạt khoảng 37% trong tháng 12, và nhiều người Venezuela phải vật lộn để mua thực phẩm, dược phẩm cùng nhiều mặt hàng cơ bản khác. Chính phủ và các công ty nhà nước như công ty dầu mỏ PDVSA đã bắt đầu thanh toán cho một số nhà cung cấp bằng USD để cắt giảm chi phí bằng đồng, Bolivar và giảm lạm phát, nhưng chính phủ đã chậm trễ trong việc thanh toán vào cuối năm 2022 trong bối cảnh thu nhập bằng ngoại tệ ngày càng giảm. Ông Maduro nhắc lại lời kêu gọi thường xuyên của ông đối với Hoa Kỳ là cần dỡ bỏ lệnh trừng phạt, nói rằng chủ nghĩa đế quốc và tay sai của họ đã gây thiệt hại cho nền kinh tế Venezuela 411 triệu USD mỗi ngày, mặc dù ông không cung cấp bằng chứng cho con số đó. Ông nói tiếp, chúng tôi đã học được cách làm nhiều hơn với chi phí thấp hơn trong những năm này. Chúng tôi đã thấy kết quả kinh tế của Venezuela vào năm 2022, nhưng tác động của các biện pháp trừng phạt vẫn còn rất lớn. Chính phủ của Tổng thống Joe Biden hãy dỡ bỏ mọi lệnh trừng phạt lên chúng tôi. Ông Maduro cũng hy vọng Hoa Kỳ sẽ giải phóng hàng tỷ đô la Mỹ khỏi tình trạng đóng băng để chúng có thể được sử dụng để tài trợ cho các nỗ lực nhân đạo đã được thỏa thuận với phe đối lập của đất nước. Giám đốc IMF Kristalina Georgieva cho biết vào hôm thứ Năm ngày 12 tháng 1, các quốc gia vẫn chưa nhận thấy tác động đầy đủ của việc thắt chặt các điều kiện tài chính như tăng lãi suất, đồng thời cảnh báo rằng các ngân hàng trung ương nên điều tiết một số biện pháp trong cuộc chiến lạm phát của họ vì có thể làm gia tăng tỷ lệ thất nghiệp. Tăng trưởng toàn cầu dự kiến sẽ chậm lại trong năm nay do các ngân hàng trung ương bao gồm Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ, Mỹ đã tăng lãi suất hạ nhiệt giá cả đang cao. Ví dụ trong các lĩnh vực như nhà ở đang ảm đạm ở Hoa Kỳ, thị trường lao động vẫn mạnh mẽ với tỷ lệ thất nghiệp thấp. Bà Georgieva nói với các phóng viên, miễn là mọi người có việc làm, ngay cả khi trả giá cao, người tiêu dùng vẫn chi tiêu, nhưng tất cả chúng ta đều biết rằng tác động của việc thắt chặt các điều kiện tài chính vẫn chưa ảnh hưởng lớn đến tình trạng thất nghiệp ở thời điểm hiện nay, nhưng có thể ảnh hưởng trong thời gian tới. Lạm phát vẫn còn dai dẳng và theo nghĩa đó, công việc của các ngân hàng trung ương vẫn chưa hoàn thành. Điều này cho thấy rằng các ngân hàng trung ương có thể cần tiếp tục tăng lãi suất, cân bằng giữa việc giảm nhu cầu mua sắm và tránh đẩy các nền kinh tế vào suy thoái. Giám đốc điều hành IMF, bà Kristalina Georgieva mới đây cho biết, một hội thảo về nợ công toàn cầu mới bao gồm sự tham gia của cả Trung Quốc, các chủ nợ khác và một số quốc gia đi vay sẽ nhóm họp lần đầu tiên vào tháng tới, bên lề cuộc họp của các quan chức tài chính G20 tại Ấn Độ. Bà Georgieva, người đầu tiên từ một nền kinh tế thị trường mới nổi đứng đầu Quỹ tiền tệ quốc tế, nói với các phóng viên rằng việc xóa nợ là rất quan trọng đối với các quốc gia mắc nợ nặng nề để tránh cắt giảm các dịch vụ xã hội và những hậu quả khác. Bà cũng là nhà kinh tế học người Bulgaria, người đã thúc đẩy mạnh mẽ việc xóa nợ, cho biết bà sẽ tới Zambia sau 2 tuần nữa và hy vọng quốc gia châu Phi này
sẽ trở thành quốc gia thứ hai sau Chad hoàn tất quy trình xử lý nợ theo khuôn khổ chung của IMF. Khuôn khổ này được G20, nhóm 20 nền kinh tế lớn và câu lạc bộ chủ nợ Paris thiết lập vào tháng 10 năm 2020 để giúp các quốc gia vượt qua khủng hoảng COVID-19, nhưng khuôn khổ này đã bị cản trở bởi sự chậm trễ kéo dài. Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen và nhóm G7 ngày càng thất vọng với những gì họ coi là sự cản trở từ phía Trung Quốc trong việc xúc tiến các biện pháp xử lý nợ cho các quốc gia đang tìm kiếm sự giúp đỡ. Về phần mình, Trung Quốc lập luận rằng không chỉ các quốc gia, các thể chế đa phương cũng nên được yêu cầu chấp nhận giảm khoản nợ mà họ đã cho vay trong thời gian qua. Bà Georgieva nói thêm, cải cách là cần thiết. Lưu ý rằng Ghana đang tranh luận về việc có nên tìm kiếm trợ giúp theo khuôn khổ chung G20 hay không, vì vẫn lo ngại về cách thức hoạt động của quy trình đó và thời gian sớm nhất có thể đồng ý xử lý nợ. Bà cho biết hội nghị bàn tròn mới sẽ không thay thế cho khuôn khổ chung, nhưng sẽ tìm cách giải quyết vấn đề minh bạch, thời gian xử lý nợ, cách ấn định giới hạn cho các khoản vay được xem xét và các vấn đề khác chưa được giải quyết triệt để. Mục tiêu chính của hội nghị bàn tròn là tập hợp mọi người trao đổi ở các cấp cao nhất. Bà Georgieva cho biết thêm, vẫn chưa rõ quốc gia đi vay nào sẽ tham gia, nhưng ý định là mời các thành viên G20 cũng là người đi vay, vì cuộc họp sẽ diễn ra tại Ấn Độ khi các quan chức tài chính G20 gặp nhau vào tháng tới. Bà cho biết các cuộc họp bổ sung dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 4 tại các cuộc họp mùa xuân của IMF và Ngân hàng Thế giới. Bà Georgieva lần đầu tiên thảo luận về hội nghị bàn tròn mới vào tháng trước, sau khi chuyến thăm Trung Quốc lưu ý rằng hội nghị cũng sẽ bao gồm các chủ nợ khu vực tư nhân và các tổ chức đa phương như IMF và Ngân hàng Thế giới. IMF ước tính rằng 60% các quốc gia có thu nhập thấp đang sắp lâm vào cảnh nợ nần chồng chất, cùng với một số quốc gia có thu nhập trung bình. Nhưng bà Georgieva không tin rằng thế giới đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng nợ có hệ thống rủi ro lây lan. Bà cho biết bà thấy Trung Quốc hiện là chủ nợ lớn nhất thế giới, sẵn sàng chấp nhận giãn nợ hoặc thay đổi lãi suất, mặc dù các quan chức ở đó vẫn chần chừ về việc giảm nợ trên thực tế. Bà nói, tất nhiên sẽ tốt hơn nhiều nếu việc giảm nợ được thực hiện trước. Trong một cuộc họp nội các vào hôm 13 tháng 1, chính phủ Nhật Bản đã đưa ra một ước tính về thời điểm nước từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima được thải ra biển. Theo Today Online, thời điểm có thể xảy ra việc đó là vào khoảng mùa xuân hoặc mùa hè này. Vào tháng 4 năm 2021, chính phủ Nhật Bản đã phê duyệt xả hơn 1 triệu tấn nước nhiễm phóng xạ ra biển sau khi được xử lý. Theo kế hoạch, việc này sẽ diễn ra trong khoảng 2 năm kể từ thời điểm đó. Hồi tháng 7 năm 2021, Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết nước sẽ được lọc, loại bỏ hết các đồng vị có hại, nhưng vẫn sẽ an toàn khi xả ra biển. Kế hoạch này đã vấp phải sự phản đối gay gắt từ các công đoàn đánh cá địa phương về tác động của việc xả nước đối với sinh kế của họ. Các quốc gia bao gồm Hàn Quốc và Trung Quốc cũng đã bày tỏ lo ngại. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.